Soja là người có thể làm ra bất cứ chuyện gì. Khi bác sĩ đang kiểm tra sức khỏe cho ông bố chồng và bà mẹ chồng, cô ta lại ngang nhiên yêu cầu bác sĩ rời đi, không cho bác sĩ phát thuốc cho họ. Ông bố chồng quát Soja bỏ cây gậy xuống, nếu còn gây rối thì sẽ không nương tay. Bác sĩ cũng yêu cầu cô bỏ gậy xuống, kẻo làm tổn thương đứa trẻ đang bế trên tay. Soja nói, chỉ cần bác sĩ không đòi tiền thuốc thì cô sẽ không cản trở việc khám bệnh. Bác sĩ đồng ý. Bác sĩ nói sẽ không lấy tiền thuốc từ Soja. Ông bố chồng lại nói, tiền thuốc bắt buộc Soja phải trả, hơn nữa còn phải dùng loại thuốc tốt nhất để điều trị. Soja bước tới đá văng hộp thuốc. Cô nói, mình tuyệt đối không trả tiền thuốc cho họ. Con trai lớn bảo Soja bình tĩnh lại. Anh nói, chỉ cần Soja không gây rối thì tiền thuốc của ông bố chồng và bà mẹ chồng anh sẽ trả. Những lời này bị ông bố chồng nghe thấy. Ông vẫn kiên quyết bắt Soja trả tiền thuốc, rồi yêu cầu bác sĩ tiếp tục khám cho mình. Soja cầm gậy chỉ thẳng vào bà mẹ chồng, bắt ông lấy thuốc mỡ mà bác sĩ vừa kê ra đưa lại, để bác sĩ mang đi. Bà mẹ chồng nói, chân mình bị thương chính là do Soja đẩy ngã, nên Soja phải chịu tiền thuốc. Soja nói, ai lấy thuốc thì người đó tự trả. Nói xong còn đá mạnh vào chân bị thương của bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng đau đến hét lên. Bác sĩ quát Soja, nếu còn đá nữa thì dù có bôi thuốc cũng không thể khỏi. Con trai lớn thật sự không chịu nổi. Soja rời đi. Bác sĩ tiếp tục kiểm tra ngón tay bị côn trùng cắn của ông bố chồng. Ông bố chồng vẫn yêu cầu dùng loại thuốc tốt nhất. Ngoài sân, Soja và con trai lớn vẫn còn giằng co. Soja cũng phải trả giá cho hành động đó. Con trai lớn cuối cùng cảnh cáo cô, bảo Soja ít nói lại, tiền thuốc của ông bố chồng và bà mẹ chồng sẽ không bắt cô trả. Nói xong, anh vào phòng khách chăm sóc song sinh. Soja vẫn tiếp tục gây chuyện. Cô nói, tiền thuốc của ông bố chồng và bà mẹ chồng không được để con trai lớn trả, vì anh và cô là một nhà, tiền đó cũng là tiền của cô. Con trai lớn thật sự rất tận tâm. Anh hỏi bác sĩ, tình trạng của ông bố chồng và bà mẹ chồng thế nào? Bác sĩ nói, trong thời gian bôi thuốc, bà mẹ chồng tuyệt đối không được tái chấn thương, cần cho bà mẹ chồng nghỉ ngơi, hạn chế đi lại, tránh làm bệnh nặng hơn. Sau đó bác sĩ hỏi thêm về tình trạng của ông bố chồng. Con trai lớn lại hỏi tình hình ông. Bác sĩ nói ngón tay ông hơi sưng, chỉ cần uống thuốc đúng giờ, rất nhanh sẽ khỏi. Ông bố chồng nghe vậy cũng yên tâm và cảm ơn bác sĩ. Ông còn bảo con trai lớn tiễn bác sĩ. Con trai lớn nói, bác sĩ lái xe tới, cứ theo đường cũ mà về. Bác sĩ cũng nói, mình đã tới đây nhiều lần rồi, biết rõ đường ra. Con trai lớn bảo ông bố chồng ra sân trông chừng Soja, tránh để cô ta làm chuyện quá đáng với bác sĩ. Bác sĩ nói, tinh thần của Soja có thể có vấn đề, khuyên con trai lớn khi rảnh nên đưa cô đi kiểm tra. Con trai lớn nói hành vi của Soja NGI càng khó hiểu, đúng là nên đưa cô đi khám. Soja lại cầm dây ném về phía bác sĩ. Soja còn lớn tiếng nói, mình không hề có vấn đề tâm thần, bắt bác sĩ mau rời khỏi đây. Con trai lớn hỏi Soja rốt cuộc, cô muốn làm gì? Soja quay sang quát bác sĩ, hỏi tại sao bác sĩ còn chưa chịu đi. Con trai lớn vội xin bác sĩ đừng để bụng. Soja bất ngờ đánh vào cổ con trai lớn. Con trai lớn ôm cổ quay lại tìm Soja, chuẩn bị ra tay dạy dỗ cô. Lúc này bác sĩ gọi con trai lớn ra ngoài, bảo anh ra ngoài nói chuyện. Con trai lớn bước ra gặp bác sĩ. Bác sĩ nói với anh, không nên thường xuyên động tay động chân với Soja, vì như vậy chỉ khiến cô ta càng kích động. Tốt nhất nên ngồi xuống nói chuyện đàng hoàng. Con trai lớn nói anh hiểu rất rõ Soja, tinh thần của cô ấy không có vấn đề. Cô ấy như vậy vì không đạt được điều mình muốn. Nói xong bác sĩ rời đi. Ngày yên ổn của Soja xem như sắp chấm dứt. Ông bố chồng quyết định dọn dẹp kho, cho Soja chuyển vào ở như hình phạt, đợi khi cô cư xử tốt hơn mới cho quay lại. Bà mẹ chồng nghe vậy thì vô cùng hả hê, bắt đầu châm chọc Soja không ngừng, nói cho ở kho đã là quá nhân nhượng, theo bà nên đuổi thẳng Soja ra ngoài. Những lời đó khiến Soja tức đến phát điên. Cô lợi dụng lúc bà mẹ chồng mang giày, cố tình gây khó dễ, đá văng chiếc giày của bà, bắt bà mẹ chồng tự đi nhặt, còn đe dọa sẽ đẩy bà ngã lần nữa, làm chân còn lại cũng bị thương. Soja đúng là quá độc ác. Chân bà mẹ chồng đã bị thương nặng, cô còn đá giày văng về phía kho. Ông bố chồng chỉ đạo con trai lớn ra cố cửa kho và sơn sửa lại cho gọn gàng, để Soja và song sinh vào ở. Xem ra những ngày dễ chịu của Soja đã chấm dứt. Ông bố chồng không thể nhẫn nhịn thêm, bắt đầu tìm cách dạy dỗ Soja. Soja ngồi một bên lẩm bẩm không chịu vào kho. Cô nói dù có sửa đẹp đến đâu cũng không vào ở. Bà mẹ chồng chống gậy bước tới, bảo đây là hình phạt dành cho Soja. Nếu biết chăm sóc họ như vợ cả thì sẽ được quay lại nhà lớn. Soja mỉa mai bảo vợ cả đang thuê nhà ngoài, bà nhớ thì cứ ra ngoài tìm. Bà mẹ chồng đáp nếu không chịu
thì cứ chờ xem ai nhượng bộ trước. Cửa kho nhanh chóng được sơn xong, ông bố chồng thấy sơn chưa kỹ, liền chỉ dẫn thêm, bảo phải sơn cho thật đều, không để Xô Gia có cớ từ chối. Nói kho chưa sửa xong, ông bố chồng tính toán rất kỹ, nhưng Xô Gia vẫn không chịu vào ở. Cuối cùng chỉ là tốn công vô ích, ông còn dặn con trai lớn, khi sơn nhớ đừng để dính kính. Một lúc sau công việc gần xong, con trai lớn bảo đã rõ, sẽ dọn dẹp cẩn thận. Ông bố chồng bảo dừng lại, đi gọi Xô Gia thu dọn đồ, chuyển sang kho ở. Xô Gia nhất quyết không chịu vào kho, ai thích ở thì cứ ở. Không xong rồi, ngày yên ổn của Xô Gia coi như chấm dứt hoàn toàn. Vợ cũ của con trai lớn là Nasima sắp quay về, lần này chắc chắn sẽ có chuyện lớn. Buổi sáng hôm đó, ông bố chồng cùng con trai lớn sơn sửa lại kho, sau đó bảo con trai lớn giám sát Xô Gia, thu dọn đồ đạc để chuyển vào kho ở, bắt Xô Gia chuyển vào kho sinh sống. Xô Gia lập tức phản đối, cô nói mình sinh cho nhà này cặp song sinh, là người có công lớn trong gia đình, cô chỉ ở nhà lớn, tuyệt đối không ở kho. Việc con trai lớn bắt Xô Gia vào kho, thực chất chỉ để dạy cho cô ta một bài học, mong cô sau này đối xử tốt hơn với ông bố chồng và bà mẹ chồng. Con trai lớn hoàn toàn không biết rằng, hôm nay vợ cũ của anh sẽ quay về, chuyện đó để lát nữa hãy nói. Bây giờ chúng ta xem tiếp. Xô Gia kiên quyết không chịu ở kho, con trai lớn tức giận nổi cáu với cô. Anh nói thẳng với Xô Gia, nếu cô không chịu vào kho ở, thì anh sẽ cắt toàn bộ chi tiêu, không mua cho cô bất cứ thứ gì nữa, kể cả sữa cho cặp song sinh. Giờ cô có tiền, không cần nhìn sắc mặt con trai lớn. Con trai lớn không thuyết phục được Xô Gia vào kho, nên bắt đầu động tay với cô. Xô Gia không chịu bị ép vào kho, nên quay sang phản kháng con trai lớn. Xô Gia đúng là rất hung dữ, cô cầm giày điên cuồng đánh con trai lớn. Con trai lớn không dám đánh trả, chỉ có thể hoảng hốt né tránh. Ông bố chồng thấy con trai không nỡ ra tay, liền cầm gậy đánh Xô Gia, nói việc cho cô vào kho chỉ là tạm thời. Đúng lúc mọi người đang ép Xô Gia vào kho, bên ngoài có tiếng gõ cửa. Lê Min Ho chạy ra mở, thì ra là vợ cũ của con trai lớn đã đến. Lê Min Ho thấy mẹ thì mừng rỡ, cậu bé lao vào lòng mẹ, rồi chạy báo cho con trai lớn biết. Con trai lớn vô cùng bất ngờ, anh hỏi chẳng phải cô nói sẽ không quay về sao? Sao giờ lại tự ý trở về? Nasima đáp, anh giấu tôi quá nhiều chuyện, nếu tôi không về, thì vị trí của tôi đã bị chiếm mất rồi. Không khí trong nhà lập tức náo nhiệt, vợ cũ của con trai lớn quay về, bà mẹ chồng mừng ra mặt, chân đau cũng như quên mất. Bà bước tới chào Nasima, hỏi mấy năm nay sống thế nào, sao không về thăm bà? Nasima bảo bà đợi lát nữa cô sẽ kể tất cả mọi chuyện. Sau đó Nasima tới chỗ ông bố chồng, cô hôn lên tay ông bố chồng hôn trán cô, rồi bế đứa trẻ trên tay Nasima. Ông hỏi đứa bé tên gì, Nasima nói bé tên Mila, 2 tuổi. Con trai lớn cắt ngang, bảo Nasima đừng nói nhiều, hỏi sao cô lại quay về âm thầm như vậy. Anh bảo cô rời khỏi đây. Nasima đáp, anh nghĩ tôi muốn về sao? Nếu không nghe anh cưới thêm vợ, tôi đã chẳng quay lại tìm anh. Con trai lớn quát, anh không cưới thêm vợ. Nasima nói, vợ anh tên là Xô Gia, còn là vợ hai của Abu. Con trai lớn bảo cô im miệng. Nasima hỏi Xô Gia đang ở đâu. Cô đứng giữa sân gọi to tên Xô Gia, bảo cô ta ra đây gặp mặt cho rõ ràng. Xô Gia bước ra ngoài, cô hỏi Nasima ồn ào giữa sân làm gì, tìm tôi có chuyện gì? Nasima nhìn thẳng vào cô ta, cô chính là vợ hai của Abu sao? Giờ Abu không cần cô nữa, lại quay sang cưới con trai lớn. Con trai lớn lo họ đánh nhau, nên vội bước tới bảo Nasima bình tĩnh, yêu cầu hai người không được cãi vã. Lê Min Ho tưởng con trai lớn bắt nạt mẹ mình, nên đẩy anh ra không cho lại gần Nasima. Ông bố chồng nhìn không chịu nổi, ông bước tới can thiệp, hỏi con trai lớn, sao có thể nổi giận với Nasima? Chuyện giữa Nasima và Xô Gia, cứ để họ tự giải quyết, bảo mọi người tạm thời im lặng. Con trai lớn nói Nasima lần này về, rõ ràng là cố ý gây khó cho Xô Gia. Nếu anh không ngăn lại, họ chắc chắn sẽ cãi nhau dữ dội. Sau đó con trai lớn kéo Mila lại, bảo Nasima đưa đứa bé cho anh.
rồi yêu cầu cô rời khỏi đây. Nasima lạnh lùng nói, lần này tôi về là không đi nữa, tôi cũng sẽ ở lại đây. Vở kịch hay chính thức bắt đầu. Con trai lớn hỏi Nasima, sao cô biết tôi cưới Soja? Nasima nói, chính Abu gọi điện cho tôi. Anh ta nói, anh đã cướp vợ hai của anh ta, còn cố ý báo cho tôi biết. Tôi tưởng anh ta nói dối, ai ngờ là thật. Soja nói, cô và con trai lớn đã đăng ký kết hôn, giờ không ai có thể chia rẽ họ. Hôm nay Nasima cũng đã về, thì tiện thể nói rõ mọi chuyện. Ông bố chồng nói với Soja, các người còn gì để nói nữa, dù sao cô cũng chỉ là người đến sau. Con trai lớn bảo ông bố chồng đừng can thiệp, ông nói ông không quản nữa, nhưng nghe thì vẫn được. Nasima nói, trước đây mỗi lần tôi gọi bảo anh về đi làm, anh đều tìm cớ không về, hóa ra là lén lút kết hôn, lại còn cưới vợ hai, mà Abu không cần nữa. Con trai lớn bảo Nasima đừng nói khó nghe như vậy, anh nói Soja không phải bị Abu bỏ rơi. Soja sinh cho Abu cặp song sinh, Abu lại không lo làm ăn nuôi gia đình, chỉ biết sống lêu lổng qua ngày, nên Soja mới rời bỏ Abu. Nasima cười lạnh nói, lần này anh đúng là giỏi thật, không chỉ nhận Soja, mà còn nuôi luôn cặp song sinh của Abu. Soja quát Nasima im miệng. Nasima nói tôi cứ nói đấy, nói rồi còn bắt đầu động tay, nhìn động tác có thể thấy, Nasima không phải dạng dễ bắt nạt. Con trai lớn chạy tới banh vực, anh còn định ra tay đánh Nasima. Đúng lúc ông bố chồng xuất hiện, ông nói đây là chuyện giữa Nasima và Soja, người khác không được xen vào. Soja lập tức đổi thái độ tỏ ra mềm mỏng, bắt đầu giải thích với Nasima. Cô nói việc ly hôn với Abu không phải lỗi của mình, vì Abu lười biếng, không chịu làm ăn, hoàn toàn không thể so với con trai lớn. Cô cưới con trai lớn, chỉ muốn tìm cho mình chỗ dựa, cô không muốn có hiểu lầm với Nasima. Nasima vừa đánh, vừa mắng đẩy Soja ngã xuống. Mới gặp mặt lần đầu, Nasima đã cho Soja một bài học ra trò, xem ra những ngày sau này của Soja sẽ rất khó sống. Dù Nasima ra tay đánh Soja, nhưng ông bố chồng cũng không trách cô, chỉ khuyên cô dừng tay. Con trai lớn yêu cầu Nasima rời khỏi đây, nhưng Nasima đâu phải vợ cả hiền lành. Cô lao tới tát thẳng con trai lớn một cái, mắng anh tự làm sai, còn dám cưới vợ hai, giờ lại muốn đuổi tôi đi, anh đừng mơ. Nghe lời Nasima nói, rõ ràng cô cứng rắn hơn vợ cả nhiều. Con trai lớn nói với Nasima, giờ tôi đã cưới Soja rồi, cô có cản cũng vô ích, chúng tôi sẽ không chia tay. Soja bảo con trai lớn đừng sợ, kêu anh ra tay dạy Nasima. Nasima cảnh cáo Soja, nếu con trai lớn dám động vào tôi, thì người đầu tiên tôi xử chính là cô. Nasima còn nhắc nhở, dù cô đã kết hôn, thì trước mặt tôi, cô vẫn là kẻ đến sau, tốt nhất đừng đối đầu với tôi, nếu không đừng trách hậu quả. Lời Nasima nói quá đã, Soja cũng có ngày bị áp đảo. Con trai lớn thấy lời nói quá nặng, chỉ đẩy Nasima nhẹ một cái. Lee Min Ho lập tức đánh con trai lớn, không cho anh bắt nạt mẹ mình. Soja bị oan ức, liền tìm ông bố chồng phân xử. Ông bố chồng lại nói Nasima nói đúng, yêu cầu Soja sau này phải nghe lời Nasima. Nếu Nasima dạy dỗ Soja, thì ông sẽ không can thiệp. Soja thấy ông bố chồng không banh mình, bèn quay sang đối đầu Nasima. Nhưng Nasima hoàn toàn không nể nang, cô cởi dép ra đánh Soja tới tấp. Nasima quá mạnh tay, chỉ nửa tiếng quay về, Soja đã bị dạy dỗ 2 lần. Con trai lớn lo Nasima đánh tiếp, nên giật chiếc dép trong tay cô. Nasima liền giật lại, quay sang đánh luôn con trai lớn. Bà mẹ chồng thấy con trai bị đánh, liền chạy tới can ngăn. Bà than Nasima vẫn hung dữ như xưa. Nasima đáp lại, không mạnh mẽ thì chỉ có bị bắt nạt. Soja biết mình không phải đối thủ, bèn yêu cầu Nasima mang hành lý rời đi. Con trai lớn cũng nói nhà không còn chỗ, muốn Nasima rời khỏi đây. Nasima cười lạnh, không có chỗ thì đuổi Soja đi, tôi sẽ ở chỗ của cô ta. Soja nói mình ở nhà lớn, không đời nào cho Nasima ở. Nói xong liền ném hành lý của Nasima. Nasima phản đòn ném Soja văng ra ngoài. Lần này Soja đá trúng tấm thép rồi. Nasima không phải loại dễ bắt nạt, ngay cả con trai lớn cũng bó tay, chỉ đành xuống nước thương lượng, bảo Nasima tạm rời đi trước. Nasima kiên quyết không đi, cô muốn ở lại đấu tới cùng với Soja. Con trai lớn càng đuổi, Nasima càng đánh Soja dữ hơn. Soja thật sự gặp phải đối thủ. Đừng thấy Nasima nhỏ con, cô vừa nhanh vừa khỏe, chỉ một lúc hỗn loạn, con trai lớn cũng bị đánh mấy cái. Anh tức giận quay sang đánh Soja. Soja hỏi anh vì sao đánh mình. Con trai lớn đáp vì hai người đánh nhau, xem ra anh cũng rối loạn thật rồi. Nasima cũng sững sờ, không biết nên làm gì. Cô đánh Soja thêm mấy cái, rồi quay sang đánh luôn Nasima. Con trai lớn tức giận ném dép xuống đất, lớn tiếng gọi tên Abu.
nói mọi chuyện hôm nay đều do Abu gây ra. Abu không chỉ lấy 20 triệu của anh, mà còn gọi điện báo cho Nasima, nói anh đã cưới Soja. Anh căm ghét Abu đến tận xương. Từ nay, anh sẽ không nhắc tới chuyện tiền thuê nhà nữa. Con trai lớn nghỉ lấy hơi, rồi lại nói với Nasima, nhà này không còn chỗ trống, muốn cô về nhà mẹ đẻ ở tạm. Nasima không chịu, cô nói hoặc con trai lớn đi cùng, hoặc ba người chen chúc ở chung. Soja nhất quyết không ở chung với Nasima. Cô ép con trai lớn đuổi Nasima đi, Nasima lại ép anh đuổi Soja. Con trai lớn kẹt giữa hai người, anh thật sự không biết phải xử lý thế nào. Nasima yêu cầu con trai lớn suy nghĩ kỹ, muốn tôi ở lại hay để Soja đi. Con trai lớn bảo Nasima về nhà mẹ đẻ, vì nhà mẹ Soja là dân du mục, nếu về đó chỉ có thể ở lều. Nasima nói, nếu anh cứ che chở Soja, thì tôi sẽ càng ra tay nặng hơn. Tôi nhất định sẽ tìm cơ hội xử Soja. Soja đá văng hành lý của Nasima, nói mình còn phải chăm sóc cặp song sinh, nên không thể rời khỏi đây, bảo Nasima mau đi đi. Nasima đáp tôi cũng có con cần chăm, dựa vào đâu mà bắt tôi đi. Soja thấy chiêu này không hiệu quả, liền tính lợi dụng ông bố chồng. Cô ta nói với ông, nếu để Nasima ở lại nhà, tôi sẽ không chăm sóc cháu đích tôn nữa. Ông bố chồng nói mình già rồi, không muốn quản nữa, nói xong liền sang bên nghỉ ngơi. Con trai lớn đồng ý để Nasima ở tạm, đợi dọn xong kho, rồi mới quyết định ai ở kho. Nasima dẫn theo các con ở lại, trẻ con trong nhà đông lên. Ông bố chồng bắt đầu khó chịu, ông nói bọn trẻ quá ồn, tụ lại làm ông phiền lòng. Ông nói với Nasima, nếu chuyện giữa cô và con trai lớn xong, thì để anh tiếp tục ra ngoài làm ăn, nhà cần chi tiêu hàng ngày, không thể ngưng kiếm tiền. Nasima nói với ông, chỉ cần con trai lớn đi cùng tôi, ngày mai tôi sẽ rời đi ngay. Ông bố chồng nói con trai lớn chưa đi được, vì ông và ba mẹ chồng đều bị thương ở chân, nếu anh đi sẽ không ai chăm sóc. Ông bảo Nasima đi trước, hứa tối đa 1 tháng, sẽ cho anh đi tìm cô. Nasima đáp, tôi không phải không tin lời ông, mà là tôi không tin con trai lớn. Trước đó anh ấy nói ông bà bị bệnh, cần người chăm sóc, tôi mới đồng ý cho anh về. Không ngờ anh lại cưới vợ hai, lần này tôi sẽ theo sát anh đi đâu tôi theo đó. Ông bố chồng nói, thật ra tôi cũng không đồng ý con trai lớn cưới Soja. Hai người họ lén lút ở bên nhau, nếu họ ly hôn, tôi hoàn toàn ủng hộ. Khi đó cô và con trai lớn có thể tiếp tục ra ngoài làm ăn. Nasima nghe đến đây, như đã hiểu ra điều gì đó. Cô bảo ông ngồi nghỉ, mình vào bếp làm bánh cho Mila. Nasima và Soja bắt đầu cãi nhau trong bếp. Soja nói đồ trong bếp là của mình, không cho Nasima đụng vào. Nasima nói mình là vợ cả của con trai lớn. Soja chỉ là người đến sau, bảo cô ta nhìn rõ thực tế, đừng đối đầu với mình. Soja nói không ăn hiếp được tôi đâu, có giỏi thì lấy bản lĩnh thật ra, đừng lấy danh vợ cả ép người. Nói rồi liền giật dụng cụ nấu ăn, không cho Nasima làm bánh cho Mila. Nasima nói, Soja là chính thức tuyên chiến sao? Nếu vậy tôi sẵn sàng tiếp chiêu. Cô còn nói với Soja, khi tôi và con trai lớn ở thành phố, làm ăn bên ngoài, không phải anh không muốn cưới vợ hai, mà vì tôi luôn kè kè bên cạnh, anh ta mới không dám làm bậy. Giờ Soja muốn so tài, tôi sẽ theo đến cùng. Soja cũng phản kích, bảo Nasima đi hỏi bà mẹ chồng về vợ cả, xem vợ cả kết cục ra sao. Nasima đáp mình không phải vợ cả, cứ chờ xem ai thắng. Đúng lúc họ cãi nhau, ông bố chồng từ ngoài bước vào. Ông hỏi xảy ra chuyện gì, sao lại ồn ào vậy? Soja nói mình muốn pha trà cho ông và bà mẹ chồng, nhưng Nasima không cho. Soja bắt đầu vu oan Nasima, cô ta định dùng chiêu như với vợ cả để đối phó Nasima. Soja lại bắt đầu kế hoạch của mình, cô ta định đối xử với Nasima giống hệt như đã từng làm với vợ cả, tìm cách đuổi Nasima đi. Nhưng Nasima không hiền như vợ cả, cô bắt đầu âm thầm đấu với Soja, xem cuối cùng ai mới là người thắng. Soja thấy ông bố chồng bước vào, liền ra tay vu oan trước, nói mình đang pha trà cho ông trong bếp, nhưng Nasima không cho. Nasima còn chưa kịp giải thích, thì ông đã nhìn ra vấn đề rồi. Ông nói với Soja, từ trước đến nay, cô chưa từng chủ động pha trà. Cô nói vậy tôi tin sao được, có phải cô lại muốn tìm cớ để tôi đuổi Nasima đi không? Tôi nói cho cô biết là tôi không bị mắc lừa nữa. Soja nói là Nasima muốn chia rẽ tôi với con trai lớn, tôi tuyệt đối không để cô ta đạt được. Nếu Nasima muốn ở lại đây, thì phải gánh hết việc nhà. Soja đúng là quá độc ác, cô ta muốn đẩy hết việc nhà cho Nasima, còn mình thì không làm gì cả. Chưa đợi Nasima lên tiếng, ông bố chồng đã lên tiếng thay cô. Ông nói, để tránh Soja giở trò khi nấu ăn, từ nay việc nấu nướng giao cho Nasima, còn dọn dẹp sân vườn để Soja làm. Soja không đồng ý, cô ta nói,
mình nhất định phải nấu ăn, dọn sân thì để Nasima làm. Ông bố chồng thấy Soja cãi lại, liền động tay đuổi cô ta ra ngoài. Soja bị đuổi ra sân, cô ta bắt đầu cãi nhau với Nasima, nói mình nhất quyết không dọn sân, muốn đổi việc với Nasima. Ông bố chồng cầm gậy chỉ vào Soja, dọn sân bắt buộc phải do Soja làm. Bây giờ trong nhà đã có Nasima, tôi sẽ không để cô nấu ăn nữa. Nasima cũng nói với Soja, cô ấy sẽ nghe theo sắp xếp của ông bảo nấu ăn thì cô sẽ nấu, tuyệt đối không cãi lại. Ông bố chồng nghe vậy rất hài lòng. Ông nói với Soja, bây giờ tôi đã có Nasima chăm sóc, nếu cô không nghe sắp xếp của tôi thì cô có thể rời đi, không ai cản cô cả. Soja nói, ông là người vô ơn, bây giờ có người chăm sóc rồi thì quên hết công lao của tôi, quên hết những gì tôi từng chăm sóc ông trước đây. Ông bố chồng nói Nasima ngoan ngoãn hiểu chuyện hơn Soja. Nasima biết chăm sóc ông và ba mẹ chồng hơn, vì vậy giờ ông không cần Soja nữa. Soja nói với Nasima, cô thấy chưa, chính ông mới là người gây mâu thuẫn, ai nhận chăm ông thì ông khen người đó. Dù sao tôi cũng không dọn sân, muốn làm gì thì làm, tôi không làm nữa. Ông bố chồng nghe Soja nói vậy, liền chỉ vào kho nói nếu không làm thì sau này cô ở kho. Soja hỏi dựa vào đâu bắt tôi ở kho. Nasima nhân cơ hội cầm giày đuổi Soja vào kho. Soja tưởng Nasima dễ bắt nạt, liền cố tình gây khó dễ, không ngờ Nasima không phải dạng yếu đuối. Trận đối đầu giữa hai người, ngay từ đầu Soja đã thua. Ông bố chồng không chỉ giao sân cho Soja mà còn bắt cô ta ở kho. Soja nói mình đã sinh cặp song sinh, trong nhà phải có địa vị. Ông nói song sinh có địa vị, còn Soja thì không. Soja buộc phải bị sắp xếp ở kho. Soja nói mình không phục, lúc trước ba mẹ chồng đã hứa rõ ràng, chỉ cần tôi sinh song sinh, mọi thứ trong nhà đều là của tôi. Bây giờ không cho tôi ở nhà lớn, lại còn bắt tôi ở kho. Ông bố chồng nói, ba mẹ chồng hứa thì cô đi tìm ba mẹ chồng, nói với tôi thì không có tác dụng. Soja tức đến mức lại ném giày. Soja lại buông lời khó nghe. Nasima lập tức nói với cô ta, nếu còn dám nói hỗn trước mặt tôi sẽ khiến cô không mở miệng được nữa. Soja nghe vậy liền ngoan hẳn, cô ta ngồi bệt xuống bậc thềm cúi đầu buồn bã. Có lẽ Soja cũng không ngờ vợ của con trai lớn lại mạnh mẽ như vậy. Bản thân cô ta hoàn toàn không phải đối thủ, muốn đuổi Nasima đi đúng là mơ tưởng. Nhưng Soja vẫn không cam chịu. Cô ta nói đợi con trai lớn về sẽ tìm anh ta bàn cách xử lý Nasima. Nhưng Nasima không cho cô ta cơ hội cãi. Cô cầm giày hỏi Soja có chịu ở kho không. Nếu không chịu ở kho thì cô sẽ tiếp tục dạy dỗ Soja cho đến khi Soja chịu đồng ý. Nhưng Soja có ngày hôm nay là tự chuốc lấy. Trước đây cô ta cũng từng bắt nạt vợ cả như vậy. Nasima không chỉ cứng rắn, cô còn có ông bố chồng đứng sau ủng hộ. Vì vậy sống ở đây cô hoàn toàn yên tâm. Soja chắc chắn không lay chuyển được vị trí của cô. Lần này Soja thật sự đá trúng tấm sắt. Cô ta tưởng cho đuổi người sẽ dễ như lúc đuổi vợ cả, nhưng cô ta đã sai hoàn toàn. Giờ Soja không nên nghĩ cách đuổi Nasima, mà phải nghĩ làm sao để không bị Nasima đuổi đi. Tình thế hiện tại đang hoàn toàn có lợi cho Nasima. Mất hết ưu thế, Soja không dám ra tay nữa. Cô ta bắt đầu liên tục nói lý lẽ, chỉ mong họ đừng tùy tiện đánh mình nữa.